Ủa, khứa này đang quay tao đó hả? Hôm nay không có gì đặc biệt cả. Chỉ là tôi phát hiện ra một gia đình gạt sống còn bình yên hơn tôi nữa. Chúng ăn uống, đi dạo, nằm ngủ rồi bóng cây, không deadline, không báo thức, không họp nhóm lúc sáng sớm. Tự nhiên thấy tủi thân quá đi. Người ta bảo trên đời có 3 việc đau khổ nhất. Thứ nhất, đi làm. Thứ hai, dậy sớm đi làm. Thứ ba, ngủ sớm để dậy sớm đi làm. Mà nghĩ lại, có khi thứ làm người ta mệt nhất không phải đi làm đâu, chỉ là lâu quá rồi chưa có ai mời tôi đi ăn buffet hải sản miễn phí. Bạn cũng vậy hả? Vậy thì mau tác khứa bạn của bạn vào đây đi nhé. Biết đâu, người cứu lấy chiếc bụng đói của bạn hôm nay đang âm thầm xem video này.